Ở tập trước, bọn mình di chuyển vào sâu vùng lõi của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, đến với bản Đòn, nơi duy nhất có người sinh sống ở khu vực này, và nghỉ lại bãi trại ở hang Én. Còn hành trình ngày thứ hai hôm nay của bọn mình sẽ xuất phát từ hang Én, đi qua một đoạn rừng già để đến với miệng hang Sơn Đòn, hang động lớn nhất thế giới, và bắt đầu tiến vào thế giới trong lòng đất. Mình là Ngọc Anh, và đây là hành trình lớn nhất trong những năm 20 của mình. Bữa sáng của bọn mình hôm nay có món bò né. Trời ơi, có bò né ở trong hang luôn. Không thể tin được. Bò né. Sợ thật. Mình đã ăn sáng xong, pack đồ xong, vệ sinh xong, và bây giờ mình sẽ gửi đồ để các anh porter mang đến bãi trại tiếp theo. Hôm nay là một ngày cực kỳ quan trọng bởi vì bọn mình sẽ chính thức đi vào hang Sơn Đòn. Chắc là trong buổi sáng này thì bọn mình sẽ trek từ hang Én đến Sơn Đòn khoảng độ 3 tiếng. Bọn mình sẽ nghỉ ăn trưa trước cửa hang Sơn Đòn và sau đấy vào buổi chiều thì mới bắt đầu xuống hang. Rất là hồi hộp luôn. Các anh porter đang sắp xếp đồ để mang đến bãi trại tiếp theo. Bọn mình bắt đầu khởi hành rồi. Sau mấy ngày đi như thế này chúng ta sẽ cảm thấy lội nước là một chuyện rất là bình thường. Wow, cửa hang có mang rộng cực luôn ấy. Vậy là bọn mình đã đi ra khỏi hang Én. Phía trước tôi bây giờ là một cô gái đến từ Hà Nội, Ngọc Anh, đang đi xuyên qua cánh rừng thuộc vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Rất nhiều động thực vật quý hiếm. Phía đằng kia là cửa ra của hang Én. Và bên này mọi người sẽ thấy cái núi đá vôi nó khá là bằng như một bức tường như thế này. Thì có một giả thuyết là ngày xưa thì Sơn Đòn và hang Én là một hang, và cái dòng sông ở dưới này là đi qua cái hang đấy. Và sau một thời kỳ biến đổi thì người ta đang nghĩ là có thể là nó đã sụp cái trần hang xuống ở khu vực này. Tức là ở đây ngày xưa cũng là một cái hang, nó sụp trần hang xuống và trở thành một cái thung lũng như ngày nay. Và hang Én và hang Sơn Đòn cũng trở thành hai hang riêng biệt chứ không còn là một hang duy nhất nối nhau nữa. Nó vừa trơn, vừa lầy, lại còn đá tay mèo nữa. Combo. Bọn mình chỉ còn cách Sơn Đòn tầm 30 phút di chuyển nữa thôi. Và đã đi qua đi lại con sông này rất là nhiều lần rồi. Bây giờ đang dừng lại để rửa giày ở đây. Họ muốn tìm cái hang Sơn Đòn này là khi mà ở trên cái bản đồ là họ sẽ thấy là cái dòng nước của mình từ chảy từ hang Én. Thì đây là hang Én của mình nhá. Đó, hang Én đây này. Thì theo cái dòng nước này nó sẽ chảy đến cái đoạn mình đang đứng đây thì nó lại đi chảy ngầm qua cái dãy núi ở phía bên trái mình đây, phía đằng sau. Thì đây cái dãy núi này á tới một cái hang khác, có một cái hang nữa gọi là hang Cung. Thì là một cái khu vực núi đá vôi là khoảng tầm dài hơn 5 km. Đó. Thì họ tìm một cái hang nào đó ở đây. Tại vì nước nó vào đằng này thì chắc chắn nó sẽ phải có một cái lối nó chảy qua đằng kia. Và trong cái đường đấy chảy qua thì nó sẽ hình thành một vài cái hang động của nó. Thì chú Hậu Khanh có nói là vào năm 1990 là có lên một cái đoạn núi trên này có tìm thấy một cái cửa hang. Nó không to đâu, nó nhỏ thôi. Nhưng mà khi tới cái cửa hang đấy thì khi mà vào tới nơi ấy là thấy cái gió ở trong hang nó thổi ra rất là mạnh. Đó. Thì khi mà chú nhìn vào á thì thấy cái hang đấy nó sâu hăm hẳm, đen xì, có nghĩa là nó rất là rộng lớn. Nhưng mà không vào được tại vì cái đường của nó rất là khó, cái đường nó rất là dốc, không vào trong hang. Mãi sau đến năm 2008, lúc đấy là chú Hậu Khanh sự cho phép của là vườn quốc gia cùng với đoàn chúng ta đi tìm lại cái hang Sơn Đòn lần nữa. Và lúc đấy là đã tìm ra những cái cửa hang Sơn Đòn. Và năm 2009 là tháng 4 năm 2009 là cái đoàn khám phá đầu tiên của đội chuyên gia người Anh với người leader là ông Howard Nimbus là tới khám phá hang Sơn Đòn đầu tiên năm 2009.
Lợi thế của thấp đấy chính là mình còn không biết là có cành cây ở trên đầu. Cứ đấy đi qua thôi, không cần quan tâm cho lắm. Anh không có kỳ vọng đúng không anh? Mọi người đang ngồi kiểm tra xem có bị dính tắt hay không. Đây là cơn ác mộng đáng sợ nhất ở đây. Trộm vía là có vẻ nhưng không giày gì trên. Cởi hết cả ra để xem có vắt không luôn. Vợ mình đã ăn trưa xong và đã đeo đai an toàn để chuẩn bị vào Sơn Đòn. Cái miệng hang Sơn Đòn, cửa hang Sơn Đòn thì đã ở ngay phía đằng kia rồi, rất là gần rồi. Khi vào hang thì bọn mình sẽ phải đội mũ bảo hiểm này, đeo cái dây này để tí nữa đu dây xuống nữa, tại vì nó rất là dốc, sẽ phải kéo cái dây. Đây là những khuôn mặt tràn đầy lòng tin ấy. Là sẽ chịu. Kỳ tích Động Sơn Đòn, Hồ Khanh. PH là gì? PH là phát hiện à? phóng hỏa. Mọi người thấy chỗ kia gió không? Gió từ trong hang ra luôn. Ở trên kia không có gió nhưng mà dưới này thấy gió, cây lay động hết này. Gió đang thổi bằng đất luôn, không biết là có nghe được trên cái voi gì không, nhưng mà này đen đặc và nhìn như kiểu có một lớp sương mờ mờ ở trong đấy. Đến lúc xuống rồi. Thì mình đập thích kiểu thích ý, vui ý. Vui vì cuối cùng cũng được xuống Sơn Đòn. Xuống thôi. Luôn luôn nhìn về đằng sau để thấy đường. Vâng. Thật sự không phải là một trò đùa đâu. Vâng ạ. Wow. Vâng ạ. Hang đi rồi. Ui. Vừa ghê vừa thích ý. Hello đồng chí. Đi tiếp à? Thế là mình xuống bao nhiêu mét thì anh? Gần 100 mét. Về tới dưới kia thì 8 thôi. Trượt. Dạ. Bên tay trái à anh? Em đang bị trơn quá. Đây. À, sao gì anh? Ở đây. Hey, chỗ này trơn thế. Bìa nhưng ngoài kia thì gì mà vào đây được. Trơn quá. Thật không Quảng Ngọc anh ơi. Em làm chặng trên kia hơi bị xuất sắc thôi. Thì mà xuống đấy thì thấy anh là rúng liền đấy. Sau hôm nay tôi sẽ bị đau cả cơ tay nữa. Em cảm thấy chân phải của em đang Rồi, đứng yên. Chân rộng thôi. sợ thật. Yên tâm đi mà. Đây gọi là đặt lòng tin hoàn toàn vào dây. Này chỉ xuống bình thường thôi đúng không? Ây da. Chỉ sợ rách quần thôi. Xoài 2 lần.
Bật đây lên anh mình ngồi xuống mà đi nhá. Dưới kia là một con sông. Kìa, anh Dũng đã đứng đấy rồi. Có gì đang chờ mình ở dưới kia nhỉ? Và ôi, mình ở đây thật rồi này. Là những suy nghĩ liên tục xuất hiện trong đầu mình trong suốt chặng đường từ cửa hang đi xuống. Wow. Wow. Còn nếu để nói động lại nhiều nhất về quãng đường này là gì? Giờ này mình sẽ không ngần ngại mà trả lời. Đó là sự thán phục về động lực và lòng can đảm của những nhà thám hiểm tiên phong vào nơi đây. Mình đã đến gần với cái cầu để vượt con sông trong hang. Đấy, cầu đấy. Những cái dãy tảng đen đen bóng bóng siêu to này là quặng sắt luôn, khắp mọi nơi. Cái cây yếu ớt không biết là có sống hay không đây. Trên này là một triền cát trắng. Ở trong cái vòm sáng phía xa kia là hố sụp 1. Truyền thuyết kể là khối bàn chân chó này là khi các nhà khoa học vào đây nghiên cứu ấy, thì kiểu chia thành tốp, 2 tốp xa nhau. Và cái người nhìn thấy cái khối đấy thì người ta gọi nó là khối Hand of God, tức là bàn tay của Chúa. Tuy nhiên thì bạn của người kia thì là người ghi chép lại thì cách quá xa, nghe qua cái stereo hay thế nào đấy, đại loại là nghe nhầm thành Hand of Dog. Và về sau thì nó được ghi nhận ở trong cái sách official, tức là chính thức luôn, nên là không thể thay đổi cái tên này. Mình đã đến bãi trại của ngày thứ 2 ở ngay hố sụp 1. Trước hố sụp 1 những cái lều nó sẽ bé tí teo ở bên này. Cái vòm nó cực kỳ là cao, cực kỳ là rộng luôn. Theo như mọi người kể ấy, thì khi mà các chuyên gia đến đây thì thực ra là họ nhìn thấy cái vòm này và họ nghĩ đấy là lối ra của hang Sơn Đòn. Tức là họ nghĩ là cái hang nó chỉ đến đấy thôi. Nhưng mà khi mà đến nơi thì mọi người mới thấy là cái hang nó vẫn còn tiếp tục, và đây chỉ là một cái hố sụp thôi. Thật sự ý. Lúc ngồi ở chỗ đằng kia kiểu mình cứ cảm thấy trộn rộn trong lòng ấy mọi người. Mình nghĩ là nếu mà ngồi một mình ý, có khi mình sẽ rơm rớm nước mắt luôn ấy. Không thể tin được là mình đang ở Sơn Đòn. Biết mọi người có hiểu cái cảm giác đấy không, nhưng mà mình đã ước ao được vào Sơn Đòn từ cái thời điểm mà hang bắt đầu mới được khám phá ra, mới được phát hiện ra là hang động lớn nhất thế giới. Và khi mà Oxalis bắt đầu tour Sơn Đòn một cái là mình đã vào, mình xem tất cả các thông tin về Sơn Đòn, xong rồi là mình xem giá, mình tính xem là bao giờ thì mình có thể đi. Mà nó ở đây, nó ở ngay kia rồi. Trên này có thấy không ta? Ngoài kia. Không biết là về sau thì sẽ thế nào, nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì mình rất là vui. Welcome to our first camp in Sơn Đòn. Yay! Trời ơi, càng đến gần càng phê. Ôi trời ơi, nhìn nó kìa. Các anh Potter đang chơi bài rồi. Trong lúc mọi người vẫn đang vật vã trên con đường thì các anh đã chơi được không biết bao nhiêu sới bài. Đây là những cái lều trại của bọn mình. Và bây giờ mình phải tìm xem đâu là lều của mình. Giống như cửa lên thiên đường mọi người. Mình sẽ ngồi thẫn thờ ở đây. Đây như kiểu một cái rạp chiếu phim chất lượng cao, ghế xếp theo hàng. Và đằng trước là cái gọi là gì nhỉ? Màn hình siêu vĩ đại và siêu HD. No idea. IMAX level 1000. Chương trình cuối ngày là bọn mình sẽ đi bơi ở sông ngầm ở phía dưới nữa, xuống sâu thêm. Chị ơi, mình qua đây để mang áo pháo luôn.
Đó. Bây giờ sẽ đi. Đây là hồ bơi dưới lòng đất. Thử thách chịu lạnh. Wow. Hello. Lại là model anh Túy. Tôi đang bơi trong một cái bể nước này. Cái nước này ai nấu mà nó nóng. Ôi đẹp quá luôn đấy. Mặc dù là lạnh nhưng mà rất đẹp mọi người ạ. Đẹp lắm. Trời ơi cái nước này nó trong xanh. Nó trong xanh vô cùng. Chúng tôi đã vượt qua giai đoạn đau khổ nhất của trận bơi này. Bây giờ bắt đầu có thể thưởng thức được rồi. Đây là hồ nước 1000 đô đấy. Thật đấy. 3.000 đô để báo tour, đây là 40.000 đô rồi đấy. Tiền đấy. Rồi, đây là hair salon in the cave. Vừa đi bơi xong, siêu thích luôn, kiểu nước siêu trong, siêu xanh, siêu sạch, siêu phê, như kiểu là được ngâm bồn đá sau một ngày hoạt động ấy. Và ở đằng kia thì cái hố sụp nó vẫn còn ánh sáng kìa. Bây giờ thì mình sẽ đi xông hơi một chút rồi thay quần áo và ăn tối thôi. Kết thúc ngày thứ 2 của hành trình Sơn Đòn. Và thực sự là được ở đây vào lúc này là điều dũng cảm nhất, đúng đắn nhất mình từng làm trong những năm tuổi 20. Bạn mình thấy mình đăng ký tour thì hay trêu bảo giàu thế các thứ lắm. Nhưng mình cũng tích cóp mãi mới dám mạnh dạn đặt chỗ trước cả năm trời để được đến đây. Nếu bạn nào có điều kiện tài chính, hãy cố gắng tập luyện dẻo dai và đến đây mọi người ạ, để xem đất nước mình có gì và thật sự xúc động về nó. Mình đang ở bãi trại số 2, đêm thứ 2 của tour Sơn Đòn. Và bãi trại của bọn mình hôm nay thì ở tại hố sụp 1. Hôm nay là một hành trình rất là dài. Đến giờ này mình vẫn chưa thể tin được là mình đã ở trong Sơn Đòn. Nói chung thì trong 2 ngày di chuyển thì mình thấy thực ra nếu nói về yêu cầu về sức khỏe tim mạch các thứ ấy, thì mình thấy nó bình thường. Dốc thì cũng không dốc quá, leo các con dốc thì nó cũng ngắn thôi, nó không quá dài và nó cũng không quá cao. Lội suối thì tương đối là nhiều, tuy nhiên là nếu mà đi giày thoát nước thì cũng không vấn đề gì. Tuy nhiên khi mà bắt đầu vào trong hang ấy, thì thật sự là địa hình nó rất là khác, nó cực kỳ nhiều đá, thậm chí là có những mảnh đá nó gãy, nó vỡ rồi các thứ nó sắc nhọn ấy, và nó trơn trượt nữa nên là rất dễ ngã. Ở đây hôm nay mình cũng chỉ gọi là hơi bất cẩn một tí ở một đoạn nhỏ thôi, nhưng mà cuối cùng cũng thành một vết xước da luôn. Có những đoạn mà mình cảm thấy là nếu mà mình gọi là không ôm chặt này, không chắc chân, không rất là cẩn thận ấy, là có thể xong luôn kiểu như thế, cũng hơi ghê. Hẹn mọi người ngày mai. Hôm nay là ngày